đường đua sắc đẹp ngày càng trở nên hot hơn bao giờ hết bởi sự góp mặt của nhà Black Roots với version mới nhất, đó chính là Black Roots V7 Velvet Brown, Hacking of Velvet Black Roots. Xu hướng đến rồi đi, nhưng son môi Black Roots chưa bao giờ lỗi mốt, chính vì vậy mà đợt comeback lần này của nhà Black Roots lại tạo sóng trên thị trường, nhanh chóng chiếm được cảm tình của những cô nàng trẻ tuổi xinh đẹp. Với Black Roots Airfit Velvet Teen V7, Black Roots lại một lần nữa khẳng định vị trí bà hoàng của dòng son Kemly, với sắc đỏ cam chủ đạo sưởi ấm mọi tâm hồn những cô gái muốn yêu và được yêu. Với phiên bản mới, diện mạo mới lần này, Black Roots Airfit Velvet Teen V7 Velvet Brown, Hacking of Velvet Black Roots sắp ra mắt, gắn với chủ đề sức mạnh, sắc đẹp mãnh liệt, tràn đầy năng lượng mà không kém phần tinh tế. Chắc chắn các cô gái ngay lập tức bị thu hút ngay khi lần chạm mắt đầu tiên với em này. Chúng rõ ràng là mẫu son mà bất cứ cô gái trẻ nào cũng đều mong muốn được sở hữu. Không chỉ là một món đồ trang điểm, mà hơn hết, Black Roots V7 này trông giống như một tác phẩm nghệ thuật tuyệt đẹp với phần nắp lấp lánh, mang hiệu ứng bling bling. Vẫn sở hữu thiết kế vỏ vuông vắn, nắp son lấp lánh, lung linh cùng thân son trong suốt được làm bằng nhựa nhá mờ. Người dùng có thể nhìn rõ màu và lượng son bên trong, giúp hạn chế tối đa việc làm xước vỏ và để lại dấu vân tay. Nổi bật trên thân son trắng mờ là biểu tượng hình chữ B cách điệu được in chìm cùng với vương miện nhỏ xinh vô cùng bắt mắt. Phải cầm em nó trên tay nàng mới thấy rõ được ma lực mà nó mang lại. Hình ảnh này đã thể hiện rất rõ được chủ đề của sản phẩm sức mạnh và sắc đẹp. Theo như thông tin từ nhà sản xuất, cọ son Black Roots V7 vẫn được thiết kế dạng hình lá hợp thời trang với một lỗ nhỏ ở giữa tương tự như các phiên bản cũ. Bông cọ mềm cùng hình dáng khoa học giúp việc thoa son trở nên dễ dàng, mang tới lớp phủ mềm mượt như nhung. Các thành phần chính có trong son. Bộ sưu tập mới vẫn mang những đặc trưng của son Black Roots với chất son dạng tinh mịn, không vón cục, không bột, cho nên thành phần chính trong BST son lần này chính là vitamin E, C mang tới sự tươi trẻ cho đôi môi của bạn, bơ xia tạo một lớp màng ẩm trên môi, tinh dầu tầm xuân giúp đôi môi trở nên mịn màng hơn, tinh dầu hạnh nhân chống khô môi và nứt nẻ, làm lộ vân môi, chiết xuất lựu, đào và collagen để tăng độ căng mọng cho đôi môi. Bên cạnh đó, ở version này, nhà sản xuất đã bổ sung thêm keram IDENPE trong son cũng giúp cấp ẩm và khiến đôi môi của bạn mịn màng ngay cả trong điều kiện thời tiết hanh khô mùa thu đông. Ngoài ra, hợp chất gel ẩm Moisture Gel Compound cũng giúp tăng cảm giác che phủ và khả năng bám màu của son. Black Roots Airfit Velvet Teen V7 mang đến cho chúng ta 5 gam màu đầy ấn tượng. A33 Sunset Brown đỏ cam, A34 Sensual All Queen of Burn cam gạch, A35 Sunny Side Up đỏ dâu, A36 Dark Pumpkin cam pha nâu, A37 Unrivaled Chimney King đỏ nâu đất. Hướng dẫn sử dụng: các nàng nên tẩy tế bào chết, dưỡng ẩm hoặc che khuyết điểm để khi apply son được lên chuẩn màu. Các bạn có thể đánh lòng môi hoặc phun môi tùy theo độ đậm nhạt của sở thích. Tuy nhiên cũng sẽ có một số ưu điểm và nhược điểm của Black Roots VCON 7 này. Ưu điểm: chú trọng vào thiết kế thể hiện sự sang trọng và đẳng cấp, với vẻ ngoài bắt mắt và lấp lánh tuyệt đẹp. Giá thành phù hợp với nhiều đối tượng sử dụng. Thành phần với nhiều tinh chất dưỡng, giữ ẩm và bảo vệ môi tốt. Độ lì, độ bám khá tốt, có thể giữ màu tối đa 4 tháng 5 tiếng đồng hồ. Được đánh giá có lớp finish semi matte ấn tượng. Nhược điểm: son sẽ trôi hết khi sử dụng đồ ăn uống một cách thoải mái. Vì vậy, bạn cần phải dặm lại son sau mỗi lần ăn uống. Hãy tự biến mình thành nữ hoàng D bằng cách sở hữu một thỏi son Black Roots Airfit Velvet Teen V7 Velvet Brown. Hãy nhanh tay đặt hàng ngay tại link dưới phần mô tả để sở hữu ngay một em son đang làm mưa làm gió này nhé.